Cửa hàng Nhật Nông Cơ xin mến chào tất cả các quý khách hàng. Hôm nay em sẽ giới thiệu đến tất cả mọi người một cây máy cưa xích Cinderway Shock hàng Chaisan, hàng của Nhật nha mọi người. Thì đời này nòng 36 ly, được sử dụng rất là nhiều chức năng, gồm có bộ giật trợ lực, núm bơm xăng phụ và có khóa xích nha mọi người. Đó. Em sẽ quay chi tiết cho mọi người xem về máy này. Đây, SD SSE 300S. Đó. Đây là lốc trước của máy, trước tiên là lốc trước máy. Tình trạng máy zin nguyên bản, không lai một con ốc. Bảo hành bao lượt nòng 6 tháng cho tất cả các quý khách hàng. Máy đẹp xuất sắc nha mọi người. Đó. Lốc chưa chảy một tí sơn. Hàng đẹp vip 90%. Đó. Đây. Mọi người có thể thấy đó ha. Và đây là mã số series của máy. SSE 300, mã số series 000082, made in Japan nha mọi người. Đó. Thì đời này được sử dụng lam 30, xích là xích trung mini nha. Đặc biệt là đời này, đời Cinderway mọi người cứ hay, nếu mà anh em nào sử dụng qua là biết rồi, nó rất là nhiều xích chuột nhá. Nhưng những cái đời SD này nó sẽ được sử dụng xích trung. Đó, cắt thì độ mạch của nó cao, rất là dễ sử dụng. Đó. Những cái vùng anh em vùng sâu vùng xa thì thường anh em hay chọn cái xích gọi là xích 91 hay là xích này ha, xích trung mini. Đó, để người ta thay dễ sử dụng hơn. Đây, ốp lam để sử dụng ốp lam một chân ốc vặn trực tiếp bằng khóa 19. Đây, nhiều anh em không biết cái này là cái gì, thì đây là cái tăng xích nha mọi người. Đó, đời này là cái tăng xích làm trực tiếp tại lam. Anh em chỉ việc lấy lỏng cái con ốc này ra, mình sẽ tăng trực tiếp tại đây. Đó, muốn tăng xích là tăng trực tiếp tại lam nha. Nhiều anh em không biết thì đó là em sẽ hướng dẫn rất là kỹ cho mọi người. Đây, bên máu hộp giật. Máu hộp giật nó thì có sử dụng bộ giật trợ lực nha. Đặc biệt hai bình nắp chiếu nguyên liệu thì nó có ký hiệu riêng. Thì đằng sau này nắp màu đỏ này là xăng pha chung với nhớt. Còn đằng trước này nắp đen này là nhớt thải nuôi 5 xích nha. Nó có ký hiệu mắt xích nha mọi người. Đó, đây có ký hiệu bình xăng. Đó. Đây là bên mặt bên hộp giật. Còn đây là cái tem mạc khi mà người ta mua máy bên Nhật ha, nó có cái tem số điện thoại này. Đó, giống như kiểu cửa hàng bán thì dán tem vào quảng cáo ấy. Đó, nhưng số điện thoại này anh em sẽ không gọi được đâu nhé. Bên Việt Nam mình sẽ không gọi được cái số điện thoại đó ha. Đây là lốc trước của máy, thì buji nó sẽ nằm bên trong cái lỗ tròn này nha mọi người. Đó, buji sẽ nằm trong cái tròn tròn này. Đó. Thì đời này được sử dụng bình xăng con tự động hay được gọi được kích chế. Mình sẽ có con ốc chỉnh anti vặn trực tiếp bằng tay ở đây. Đó. Và đây là cái chốt cần E của nó nha mọi người. Đó. Công tắc thì đẩy lên là xài, đẩy xuống là tắt. Thôi giờ em sẽ vào phần khởi động nhé. Đó. Rồi, thì trường hợp để lâu hoặc ít xăng, mọi người bơm đầy cái núm bơm xăng phụ lên, bơm cho nó đầy lên. Đây là cái chốt cần E, mọi người kéo nó ra, giật nó hon một tiếng mọi người đẩy vô là xài bình thường. Đó, rất đơn giản. Giờ em sẽ khởi động ha. Bộ giật có trợ lực nên cứ nhích nhẹ nổ thôi. Mọi người thấy dây giật này, mới keng xè beng luôn. Đó. Rất là nhẹ nhàng. Rất là êm nha mọi người. Công tắc ở đấy nha mọi người. Đẩy xuống là tắt nhé, đẩy lên là xài nhé. Đó. Rất là đẹp. Rồi, giá của em này là 2.500.000 đồng nhé. Quý khách hàng nào có nhu cầu sở hữu, thật sự có nhu cầu thì liên hệ trực tiếp qua số điện thoại của em. Số điện thoại của em là 0988 628 901. Số điện thoại có sử dụng Zalo nha. Bên em có ship toàn quốc nha. Phương thức thanh toán, quý khách hàng cọc trước 200, 300 nghìn tùy theo khu vực xa hay gần nhé. Khi nhận máy thanh toán số tiền còn lại cho nhân viên giao hàng. Phí vận chuyển là 100.000. Quý khách hàng cọc trước bằng thẻ điện thoại Viettel nha. Đó, rồi quý khách hàng cọc trước 500 bằng qua nội bộ tài khoản. Bên em sẽ bao ship cho mọi người nhé.